Hồi còn chiến tranh giữa Mỹ và Việt Nam, bọn họ hay dùng chiêu giả giọng những người đã khuất để hù quân ta, nhưng những chiêu trò đó thì làm sao mà làm bọn ta đủ sợ được. Thế là kế hoạch đó của bọn chúng nhanh chóng thất bại. Ông tôi luôn xuất hiện vào buổi tối để kể cho tôi nghe những câu chuyện về chiến tranh Việt Nam, thật tự hào. Năm 18 tuổi, tôi được cử đi nhập ngũ. Ở trong trại quân đội, tôi có quen được rất nhiều người bạn. Phần lớn bọn họ đều có lòng yêu nước nồng nàn và lòng tự tôn dân tộc rất cao, nên tôi không sợ bị tách biệt khi chơi với họ. Một ngày nọ, tôi được phân công đi trực nhật một mình, vì doanh trại tôi ở trong một cánh rừng cách biệt hoàn toàn với bên ngoài, nên dù là buổi chiều thì nó vẫn rất tối so với tôi. Tôi nhanh chóng vào chỗ ngồi của mình và bắt đầu trực. Mọi chuyện vẫn xảy ra rất bình thường cho đến khi trời đã khuya. Lúc đó tôi đã ngủ gật, nên khi bị một thứ gì đó khều vào người thì tôi mới giật mình tỉnh lại. Có một người đồng đội của tôi đang đứng nhìn tôi, và trông sắc mặt của cậu ta có hơi lạ. Bất thình lình, cậu ta xông vào và nhai ngấu nghiến cánh tay của tôi. Tôi chỉ biết la hét một cách bất lực khi cậu ta bắt đầu nhai đến phần ruột của tôi. Gần nhà tôi là một cái nghĩa trang quân đội. Ở trong đó có chôn những người không tên, không thông tin, hay những người xác bị biến dị đến nỗi không thể nhận dạng được. Và mỗi tối khi nhà tôi bị hết gia vị hay đồ ăn thì mẹ lại sai tôi đi đến tiệm tạp hóa gần nghĩa trang đó. Đối với đứa trẻ 7 tuổi như tôi thì phải băng qua nghĩa trang lạnh lẽo vào buổi tối là cực kỳ đáng sợ. Nhưng tôi không thể làm trái lời của mẹ được. Tối đó nhà tôi hết tương ớt nên mẹ sai tôi đi mua. Lúc đi ngang qua nghĩa trang, tôi có thấy một người mặc một bộ đồ của quân đội và đang đứng nhìn vào tấm bia đối diện mình. Vì tính tò mò của tôi nên tôi mới tiến lại gần người đàn ông đấy. Người đó vẫn đứng bất động và chỉ nhìn chằm chằm vào tấm bia ấy. Tôi cũng nhìn thử và thấy người trong tấm bia có hình y chang như người đang đứng cạnh tôi. Trong một trận chiến nọ, quân đội của tôi bị lạc, thế nên chúng tôi phải ghé tạm vào nhà dân để xin ở nhờ. Vì đây là nơi hoang vắng nên chỉ có duy nhất một căn nhà ở đây. Chủ của căn nhà đó là một ông lão đã 70 tuổi và ông ấy chỉ sống một mình. Ông nói trước đó đã sống chung với vợ, nhưng bà ấy đã mất do bệnh tật. Cả hai sống chung với nhau được hơn 50 năm rồi. Thật là một tình yêu đẹp, tôi nghĩ thầm. Do thời tiết đang trở nên xấu nên chúng tôi phải tá túc ở nhà ông lão trong 3 ngày. Ngày thứ nhất, ông lão bảo chúng tôi không nên đụng vào bất kỳ thứ gì trong nhà và chúng tôi đã ngoan ngoãn tuân theo. Ngày thứ hai, một trong số chúng tôi bắt đầu cảm thấy hoang mang khi cái tủ gần giường của họ phát ra tiếng động kỳ lạ vào buổi tối. Vào tối ngày thứ ba, trong lúc đang ngủ, tôi nghe thấy tiếng lọc cọc bên tai, chắc là chuột. Tôi tự trấn an mình rồi ngủ thiếp đi. Nhưng chưa nằm được bao lâu thì tiếng động càng ngày càng lớn và khiến chúng tôi không tài nào ngủ được. Sáng mai, chúng tôi nói chuyện này với ông lão và chỉ vào cái tủ đang phát ra tiếng động ấy. Chắc là do chuột ấy mà, các chú đừng lo. Đợi sau khi chúng tôi rời khỏi nhà thì ông lão ấy mới mở cánh cửa tủ ra, bên trong là một bộ xương người.